chào tất cả các bạn. Tên tôi là Nguyễn Hà Hùng Chương. Bản thân tôi là tiến sĩ vật lý sinh học tính toán. Trong hơn 10 năm qua, tôi cũng rất quan tâm tới giáo dục, cụ thể như là giáo dục STEM và công nghệ giáo dục. Hiện tại tôi đang là giảng viên của Khoa Khoa học liên ngành Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Và tôi rất vui được đồng hành cùng các bạn trong chương trình EdTech Unboxing.